Bác sĩ bật mí 5 cách ăn đu đủ giúp tăng tuổi thọ. Mỗi tuần nên nấu cho cha mẹ dùng. 1. Canh đu đủ nấu lá lốt và gừng, giảm tê bì chân tay, vận động linh hoạt hơn. 2. Canh đu đủ hầm đậu đen giúp cơ thể đào thải chất bẩn qua đường ruột, giảm áp lực cho gan. 3. Canh đu đủ xanh hầm đậu phộng giảm mỡ máu xấu trong lòng mạch, bảo vệ tim mạch người lớn tuổi. 4. Gỏi đu đủ xanh với tỏi và chanh giúp quét sạch chất nhầy bẩn ở thành ruột. 5. Đu đủ hấp cách thủy với đường phèn và kỳ tử giúp bổ gan thận, thanh lọc hệ hô hấp.